Đây là cuộc sống của một người Mỹ bình thường, sống ở một thành phố như là New York hay là Los Angeles. Buổi sáng anh ấy thức dậy, bước vào bếp, lấy một ly nước, tất nhiên là đầy đá. Lang cang, cảm giác mát lạnh giúp cho anh ấy tỉnh táo ngay. Sau đó anh ấy ghé Starbucks trên đường đi làm, gọi một ly nước với cả đống đá. Đến trưa lại là một ly nước nữa, đầy đá, có khi đá còn chiếm cả quá nửa ly nước. Buổi tối đi bar với bạn bè, gọi một ly cocktail cũng có đá. Thậm chí nếu uống bia, nhiều khả năng bia cũng được giữ lạnh ở mức chuẩn bị đóng băng. Vì người Mỹ thích mọi thứ phải thật lạnh. Cảnh này quen thuộc ở Mỹ phải không nào? Theo một khảo sát, hơn 70% người Mỹ muốn đồ uống của họ phải lạnh dưới 5 độ C. Và đá là yếu tố chính để làm nên điều này. Nhưng tại sao đá lạnh lại quan trọng đến như vậy? Và ở Mỹ, ngành công nghiệp đá lạnh của họ khủng khiếp ra sao? Để hiểu được chuyện này, chúng ta hãy quay ngược thời gian về hơn 200 năm trước, gặp một người đàn ông đã thay đổi mọi thứ, Frederick Tudor, ông vua của đá lạnh. Chuyện bắt đầu vào thế kỷ 19, khi đá lạnh không phải là thứ ai cũng có thể có được, giống như ở Việt Nam vài chục năm trước. Lúc đó muốn có đá phải đợi mùa đông, cắt từ ao hồ, bảo quản ở trong kho. Nhưng có một anh chàng ở Boston có tên là Frederick Tudor đã nghĩ ra một ý tưởng điên rồ. Anh ấy muốn bán đá cho cả thế giới. Nghe hơi lập dị vì ai lại đi mua đá. Nhưng Tudor không chỉ làm được mà còn biến đá lạnh trở thành một công nghiệp triệu đô, thậm chí là tỷ đô. Năm 1802, ở tuổi ngoài đôi mươi, Tudor bắt đầu cắt đá từ những ao hồ và hy vọng kiếm được tiền. Chuyến đầu tiên thất bại thảm hại, đá tan hết trên đường đi và người ta chẳng biết dùng đá để làm gì. Nhưng Tudor không bỏ cuộc. Ông đã cải tiến bảo quản bằng cách bọc đá trong mùn cưa và cỏ khô để giữ nó lạnh lâu hơn. Đến năm 1816, tức là chục năm sau, ông bắt đầu kiếm tiền từ việc bán đá cho Cuba, rồi mở rộng ra Ấn Độ, miền Nam nước Mỹ và cả châu Âu. Điểm đặc biệt của Tudor là cách ông tiếp thị. Ông tặng đá miễn phí cho các quán rượu và nhà hàng và bảo họ hãy thử cho đá vào đồ uống của khách hàng và xem. Khách hàng chắc chắn sẽ mê và bán được nhiều đồ uống hơn. Và đúng là thế thật, khách hàng thích cảm giác lạnh của đá. Các quán bắt đầu mua đá từ Tudor để đáp ứng nhu cầu. Hơn 20 năm kể từ ý tưởng đầu tiên, thì công ty của Tudor đã xuất khẩu được hơn 12.000 tấn đá mỗi năm, kiếm về hàng triệu đô la, một con số khổng lồ thời đó. Tudor được gọi là vua nước đá và chính ông đã gieo mầm cho thói quen uống nước đá của nước Mỹ. Ban đầu thì công nghệ chưa có như ngày nay, nên ngành công nghiệp đá lạnh của Mỹ bắt đầu với việc khai thác đá tự nhiên từ các ao hồ và sông đóng băng. Mùa đông hàng ngàn công nhân sẽ cắt đá bằng cưa tay hoặc là sử dụng ngựa. Họ cắt đá thành các khối lớn rồi kéo chúng vào kho chứa. Kho chứa đá là một phần quan trọng. Đó là những tòa nhà khổng lồ cao đến hơn 20 mét, được xây dựng với lớp cách nhiệt từ mùn cưa và rơm. Đá sau khi cắt sẽ được vận chuyển bằng tàu biển, tàu hỏa, thậm chí là ngựa kéo đến những thành phố ở phía Nam oi bức. Đỉnh cao của ngành khai thác đá tự nhiên là những năm 1880, khi đá lạnh trở thành biểu tượng của sự giàu có. Mọi gia đình trung lưu đều có tủ đá và ngành này xuất khẩu lớn thứ hai tại nước Mỹ, chỉ sau ngành xuất khẩu bông mà thôi. Nhưng ngành này thì cũng lắm nguy hiểm, công nhân thường bị thương do đá nặng, nước lạnh hoặc là tai nạn khi cắt đá. Ngoài ra, ở những mùa đông ấm áp hơn thường lệ có thể gây ra nạn đói đá và làm gián đoạn nguồn cung. Đến đầu thế kỷ 20 thì đá nhân tạo đã bắt đầu được sản xuất hàng loạt và bắt đầu vượt qua đá tự nhiên ở một số khu vực về sản lượng. Lúc này người ta đã quan tâm đến việc làm thế nào để tạo ra đá từ nước bình thường. Đến năm 2025, ngành công nghiệp đá lạnh ở Mỹ là một ngành khổng lồ, tập trung vào sản xuất đá đóng gói và máy làm đá. Tổng thể ngành đá lạnh ở Mỹ mang về 2,5 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, tương đương với khoảng một nửa số tiền Việt Nam kiếm được từ xuất khẩu gạo hàng năm. Và con số này ở Mỹ tiếp tục tăng nhờ nhu cầu từ đồ uống lạnh, thực phẩm và các sự kiện. Bây giờ hãy nói về thời hiện tại. Ở Mỹ, đá lạnh không chỉ là một thứ để làm mát mà nó là một phần của văn hóa. Khi bạn vào một nhà hàng, dù là quán bình dân hay là nhà hàng sang trọng, ly nước của bạn lúc nào cũng đầy đá. Thậm chí trong mùa đông lạnh cóng, nhiều người vẫn gọi nước đá. Người Mỹ đã chi hơn 100 tỷ đô mỗi năm cho đồ uống lạnh, từ nước ngọt có đá đến cà phê có đá. Cà phê lạnh là một trong những ngôi sao lớn với doanh thu 17,7 tỷ đô từ những quán như là Starbucks hay là những hệ thống khác. Nhưng bạn có biết được không, một ly cà phê cỡ lớn ở Starbucks đôi khi chỉ có 40% là cà phê, phần còn lại là đá. Điều này từng gây tranh cãi nhưng khách hàng vẫn mua vì họ yêu cảm giác mát lạnh như vậy. Đá lạnh cũng là chuẩn mực dịch vụ ở Mỹ. Nếu một nhà hàng nào quên cho đá, khách hàng có thể phàn nàn ngay. Thậm chí ở các chuỗi thức ăn nhanh, nhân viên được huấn luyện để đảm bảo ly nước của khách hàng luôn đầy đá, trừ khi khách hàng có một yêu cầu đặc biệt khác. Và bạn có để ý hay không? Người Mỹ sẵn sàng trả thêm tiền để có nhiều đá hơn, vì đối với họ,
Đá giúp cho đồ uống cảm giác ngon hơn, đã hơn, khoái hơn và sướng hơn. Bây giờ hãy so sánh với châu Âu. Nếu bạn từng đến những thành phố lớn của châu Âu, chắc chắn bạn sẽ thấy một sự khác biệt lớn. Đá lạnh không nhiều như ở Mỹ. Ở Mỹ đá là mặc định, ở châu Âu đôi khi bạn phải yêu cầu và đôi khi còn bị nhìn bằng ánh mắt kỳ lạ. Tại sao lại như vậy? Thứ nhất là vì văn hóa, người châu Âu thích giữ nguyên hương vị của đồ uống. Người châu Âu coi đồ uống là một nghệ thuật và đá lạnh đôi khi bị xem là khiến cho đồ uống không giữ được vị nguyên bản, đồ uống không còn ngon nữa. Thứ hai là ở nhiều nước châu Âu, đặc biệt ở những thành phố nhỏ, máy làm đá hay tủ lạnh công nghiệp không phổ biến như Mỹ, bởi vì họ không có thói quen đấy nên họ không thích đầu tư, chứ không phải là họ không có tiền. Thứ ba là về sức khỏe. Ở châu Âu và một số nước châu Á, người ta tin rằng nước ấm tốt cho cơ thể. Ví dụ ở Trung Quốc hay là Singapore, mà nơi cũng tập trung nhiều người Trung Quốc và những người gốc Hoa, nhà hàng thường phục vụ nước ấm vì họ tin rằng nó giúp tiêu hóa tốt hơn và không gây sốc nhiệt độ. Mặc dù châu Âu và châu Á rõ ràng là khác Mỹ, nhưng mà cái văn hóa gọi là văn hóa đá lạnh đang lan tỏa toàn cầu, nhất là nhờ các chuỗi đồ ăn nhanh và những cửa hàng cà phê mang thương hiệu của Mỹ. Các chuỗi như là Starbucks, McDonald's hay là KFC mang đá lạnh đến khắp nơi. Ở những thành phố lớn, bạn bắt đầu thấy các nhà hàng phục vụ nước đá để chiều khách du lịch, đặc biệt là người Mỹ. Vậy còn ở Việt Nam thì sao? Ở Việt Nam đá lạnh không chỉ đơn thuần là một cục nước đông ở trong tủ lạnh. Nó cũng là một phần của đời sống, của văn hóa, thậm chí là một phần không thể thiếu của cả một nền ẩm thực. Chúng ta vẫn gọi vui là ẩm thực vỉa hè. Bởi ở một xứ nóng quanh năm như Việt Nam, uống cái gì mà không có đá là cứ thấy thiếu. Kể cả là mùa đông ở miền Bắc, người ta vẫn quen uống đá và ăn kem. Người ta nói trà đá là nước quốc dân cũng không sai. Chỉ cần 3.000, bây giờ thì đắt hơn một tí, là bạn đã có một ly trà đá mát lạnh ngồi nhâm nhi rồi. Và quán cà phê chuyện hiển nhiên là phải gọi cà phê sữa đá nhiều, chứ ít ai uống cà phê sữa nóng giữa cái mùa hè 35-37 độ. Còn quán nhậu thì khỏi nói, bia là phải có đá. Nó đã trở thành quy luật bất thành văn. Thậm chí nhiều ông còn thích cho thật nhiều đá để bia vừa loãng vừa mát, uống được nhiều và uống được lâu hơn. Thói quen này xuất phát từ khí hậu của Việt Nam. Việt Nam nóng ẩm, nắng chói chang, mồ hôi cứ thế mà tuôn ra ròng ròng. Mỗi ly nước đá giống như một vị cứu tinh giúp cơ thể được hạ nhiệt. Ở Nhật, người ta có thể tự hào về việc uống trà nóng 4 mùa. Ở châu Âu, bia ngon nhất là bia không cho thêm đá vào. Còn ở Việt Nam, nếu không có đá thì coi như mất một nửa của thú vui. Câu chuyện đó dần trở thành bản sắc. Cái mát lạnh của đá cũng hòa theo tiếng xe cộ ngoài đường, tiếng cười nói của bạn nhậu, tạo ra một bức tranh rất Việt Nam. Mình nhớ hồi còn nhỏ, ở quê đá rất là hiếm, bởi vì không phải nhà nào cũng có tủ lạnh. Lúc bấy giờ đi mua một cái túi đá người ta làm ở trong tủ và sau đó về để mà ăn cùng với chè hoặc là pha nước đường chanh thì rất là ngon. Ngày nay, mỗi ngày người Việt Nam tiêu thụ hàng chục nghìn tấn đá, từ quán cà phê, quán nhậu, quán karaoke cho tới quán ăn vỉa hè, chỗ nào cũng cần đá. Có hai loại chính, đó là đá cây và đá viên. Đá cây thì rất là dài, rất là nặng, được chở trên xe tải rồi về quán đục ra. Đá viên thì gọn gàng hơn, đóng thành bao, giá cũng rẻ. Cứ tưởng chỉ là phụ liệu nhưng hóa ra đây cũng lại là một nguồn thu rất lớn. Câu chuyện về đá, ví dụ như là đá sạch, đá bẩn cũng từng làm cả xã hội xôn xao. Nhiều cơ sở sản xuất đá trước kia chỉ dùng nước giếng khoan không qua lọc dễ nhiễm khuẩn. Người uống thì uống vô tư, còn ruột gan thì phải chịu trận. Ngày nay những chuỗi nhà hàng lớn còn đầu tư máy làm đá riêng để kiểm soát chất lượng. Nếu nhìn tổng thể, ngành đá lạnh Việt Nam chẳng khác nào một gã khổng lồ thầm lặng. Ít ai nhắc đến nó, nhưng ngày nào nó cũng hiện diện. Bởi thử tưởng tượng một ngày hè oi ả mà bạn bước vào quán nhậu, ly bia không có đá, cà phê không có đá, trà không có đá thì ai gọi là trà đá. Chắc chắn đó là một cảm giác chán như con gián sẽ bao trùm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn thích uống đá hay là thích uống ấm? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.